Bài thơ Giữa vòng gió thơm. Lầy chú gà lâu, cãi nhau gì thế? Lầy chị vịt bầu, chớ gào ấm ý, bà tớ ốm rồi. Cánh màn khép rủ, hãy yên lặng nào, cho bà tớ ngủ. Bàn tay nhỏ nhắn, phe phẩy quạt lan, đều đều ngọn gió, rung rinh góc màn. Bà ơi hãy ngủ, có cháu ngồi bên. Căn nhà vắng vẻ, khu vườn lặng im, hương bưởi hương cau lẩn vào tay quạt, cho bà lắm mát giữa vòng gió thơm.